Cứu mạng, đi theo anh nào. Buông tôi ra, anh sẽ yêu thương em thật tốt mà. Lại dám trêu ghẹo con gái giữa đường giữa chợ. Mày là ai? Là anh ta, Giang Minh Thành. Một thằng câm cũng dám quản chuyện của ông đây sao? Anh em, xông lên cho tao. Giang Minh Thành. Tô Tiểu Vũ, tiểu thư Tô Thị. Là tôi đây, Tô Tiểu Vũ. Giang Minh Thành, anh không phải là đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn sao? Sao anh lại thành ra một tên ăn mày, lại còn bị câm nữa? Tôi có thể nói được rồi. Tôi có thể nói được rồi. Vị tiên sinh này chỉ là vì nhiều năm không nói nên dẫn đến không phát ra được âm thanh. Cô xem, bây giờ anh ấy ổn rồi. Cảm ơn bác sĩ. Minh Thành, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì với anh vậy? Tại sao lại biến thành bộ dạng như bây giờ? Chị, Tô Mỹ Na, nhị tiểu thư Tô Thị. Đây chính là thằng ăn mày chị nhặt được bên đường đấy sao? Còn bị câm nữa chứ? Anh ấy không phải là ăn mày, cũng không phải bị câm. Anh ấy là đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn đấy. Chị định làm trò cười cho ai xem đấy? Đại thiếu gia của Giang Thị tập đoàn. Hôm kia đã lên báo nói rồi, anh ta nhảy xuống biển quyên sinh rồi. Chị không xem tin tức sao? Đó không phải là quyên sinh, mà là mưu hại. Cậu dám nghi ngờ tin tức của Giang Thị tập đoàn? Tô gia, đồng sự trưởng tập đoàn Tô Thị. Giang Thị tập đoàn đã tuyên bố người thừa kế mới rồi, là nhị tiểu thư của Giang gia. Bọn họ đúng là không thể chờ đợi được nữa mà. Chị không cần Trương thiếu gia của tập đoàn Trương Thị, lại đem cái thằng vừa điếc vừa câm này về nhà. Chị muốn hại nhà họ Tô chúng ta sao? Bây giờ con ngay lập tức đuổi tên ăn mày này đi cho ta. Thiếu gia Trương sắp đến rồi. Anh ta chính là người đứng đầu tứ đại tập đoàn ở Vân Thành. Tô gia chúng ta nếu như liên hôn với Trương gia, vậy thì đúng là mạnh càng thêm mạnh. Trai tài gái sắc. Ba, thiếu gia Trương này mọi người thích gả ai thì gả, dù sao con không gả. Bà nội Tô, mẹ Tô. Tô Tiểu Vũ, con vì tên ăn mày này mà nói ra những lời này sao? Đây là đại tiểu thư Tô gia chúng ta, có thể nói ra được sao? Tiểu Vũ, uổng công, từ nhỏ đến lớn bà thương con nhất. Chị đúng là bị tên ăn mày thối tha này làm cho mê muội rồi. Nếu như mọi người muốn đuổi Giang Minh Thành đi, vậy thì con sẽ đi cùng anh ấy. Tô Tiểu Vũ, con làm ta tức quá đi. Mảnh đất của Trương gia là vô giá, chúng ta chỉ có thể liên hôn mới có thể có được nó. Mẹ, Minh Thành là người mà con thầm mến từ hồi còn học trung học. Bây giờ anh ấy gặp khó khăn, con không thể không quan tâm. Phu nhân, lão gia, thái thái, đại thiếu gia Trương đến rồi. Trương Đại Vạn, đại thiếu gia Trương gia. Anh rể, anh đến rồi. Em và chị đang nói chuyện về anh đấy. Nghe lời đi. Trương thiếu gia, vừa nãy Tiểu Vũ nhà chúng ta còn nói là nhớ con đấy. Đây chẳng phải là tâm linh tương thông sao? Cái này gọi là một ngày không gặp như cách ba thu đấy. Anh là ai? Sao anh lại bắt chước Giang Minh Thành? Cái tên Trương Đại Vạn này, kiếp trước gặp tôi như cún thấy chủ, kiếp này tôi sẽ khiến cho cậu vẫn như con cún mà thôi. Tôi chính là Giang Minh Thành. Nói dạo, tập đoàn Giang Thị đã ra thông báo rồi. Giang thiếu gia vì tham ô công quỹ mà sợ tội nhảy biển rồi. Giang Minh Phượng chú ý, đồ tiện nhân. Anh dám nói bậy về người nắm quyền tập đoàn Giang Thị, tôi còn muốn diệt cả nhà nó. Láo xược, anh tưởng rằng
cứ làm cho mình giống Giang Minh Thành thì là Giang Minh Thành thật chắc. Tôi có phải là Giang Minh Thành hay không? Tôi nói vài câu là các người biết ngay. Đầu tiên là cậu dùng 20 triệu mua chuộc quản lý cấp cao của tập đoàn Cự Lực đánh cắp tài liệu tế bào gốc mới nhất của tập đoàn Cự Lực. Cậu tưởng rằng chuyện này chỉ có một mình cậu làm, không ai biết, không ai hay sao? Hơn nữa, cậu còn bỏ ra 30 triệu hối lộ cục trưởng Lưu của cục chấp pháp, che đậy cho cậu về sự thật mua hung thủ hại người. Cậu dám nói cậu không có sao? Giang Minh Thành, cậu đang nói linh tinh gì vậy? Có phải cậu bị mất trí rồi không? Đầu óc có vấn đề rồi. Con thấy anh ta đang nói bậy bạ đấy. Muốn anh rể tức giận từ hôn. Ở Tô gia chúng tôi không cho phép cậu ăn nói lung tung. Người đâu? Mau chóng tống cổ tên ăn mày này ra ngoài cho ta. Không cần các người lôi đi. Chúng ta đi. Nhất định không ở đây thêm một phút nào. Rốt cuộc, anh là ai? Tại sao lại mạo danh Giang Minh Thành? Từng câu, từng chữ của tôi đều nói trúng tim đen của cậu rồi. Nếu như không nghe tôi, chỉ có con đường trầu trời mà thôi. Anh nói bậy. Chỉ cần 3 ngày, Trương gia các người sẽ phá sản. Cậu còn phải ngồi tù. Kiếp trước, Giang Minh Phượng dùng dự án thủy lợi dụ dỗ Trương Đại Vạn đầu tư, nhưng lại trở mặt tố cáo Trương Đại Vạn. Thừa lúc Trương Đại Vạn ngồi tù, một tay nuốt trọn cả Trương thị. Anh có biết người anh vu khống là ai không? Đó chính là người thừa kế duy nhất, hào môn thế gia Giang gia ở Thượng Kinh, người thừa kế duy nhất. Còn nói Trương thiếu sẽ lấy lòng anh. Anh dù có làm theo bộ dạng của Giang Minh Thành, anh cũng không phải là Giang Minh Thành thật sự. Anh dám sỉ nhục Giang đại tiểu thư. Tôi bây giờ sẽ cho anh đi chầu ông bà. Thật là khó khuyên bảo một kẻ chán sống. Thiên đường có lối cậu không đi, địa ngục không cửa cậu cứ xông vào. Mau thả Trương thiếu ra. Cái thứ không biết trời cao đất dày. Anh có biết 3 ngày sau, Giang gia sẽ tổ chức một buổi công bố người thừa kế, mời tất cả những người nổi tiếng trong thành phố. Giang thiếu cũng ở trong số đó. Hơn nữa, Giang đại tiểu thư đã đồng ý giao cho ta một dự án quan trọng nhất của tập đoàn Giang thị. Cái công trình thủy lợi đó chính là mồ chôn của cậu đó. Trương thiếu gia, cẩn thận. Anh chờ đó cho tôi sẽ kêu người đến lấy xương của anh ra. Còn không tin sao? Đếm ngược thời gian. 3, 2, 1. Còn đếm ngược thời gian nữa. Làm ra vẻ thần bí. Dù anh có đếm đến 100 thì sao chứ? Cứ đếm đi, tôi bây giờ sẽ gọi người đến lấy chân cún của anh. Thật là một thứ không biết trời cao đất dày. Tôi không phải đã nói với ngươi là không có chuyện gì thì đừng gọi điện thoại cho tôi sao? Ngươi nói cái gì? Tại sao lại như vậy? Đều tại tên ăn mày thối tha nhà ngươi. Nguyên rủa công trình của Trương thiếu gặp chuyện. Kết quả thật sự xảy ra chuyện rồi kìa. Trương Đại Vạn, cậu còn không tin sao? Cái dự án này chính là mạng của tôi. Ta đã dốc hết tất cả gia sản vào đó. Vậy cậu có muốn bảo vệ Trương thị của cậu không? Giang thiếu, tôi muốn bảo vệ Trương thị. Tốt, bây giờ cậu hãy đến Đông Cảng mua 1 tấn toàn yên, đổ vào Lục Phương độc. Những chất độc hại đó tự nhiên sẽ được giải trừ. Đơn giản vậy thôi sao? Nhưng cậu phải đáp ứng tôi một điều kiện. Anh nói đi. Tin tức về việc giải trừ nguy cơ Lục Phương độc nhất định phải phong tỏa trước mặt Giang Minh Phượng. Phải giả vờ như không biết gì cả. Rõ rồi, cậu có thể quay người đi, liền đi mách với Giang Minh Phượng. Nhưng cậu phải nghĩ kỹ về hậu quả này. Liệu cậu có gánh nổi không? Người này quả thực thần kỳ. Sao anh ta biết được tôi đang nghĩ gì trong lòng? Minh Thành, anh giỏi quá. Cậu ta chỉ là tình cờ đoán chúng thôi. Chẳng qua là mèo mù vớ phải chuột thối. Nếu anh ta thật sự giỏi thì đã không phải ăn xin ngoài đường chờ chị nhặt về rồi. Có phải mèo mù không? 3 ngày sau sẽ rõ. Cậu thật sự định đi dự tiệc ra mắt của Giang thị? Nếu tôi không đi thì làm sao các người biết được ai mới là người nắm quyền thật sự của Giang thị chứ? Anh có thiệp mời không? Dù cậu có phẫu thuật thẩm mỹ giống hệt Giang Minh Thành thì cũng chỉ là đồ giả mạo thôi. Tôi còn có việc phải làm. Sau này sẽ có lúc các người cầu xin tôi. Con cầu xin cậu. Cậu nằm mơ đi. Đúng là vừa ăn cướp vừa la làng. Thấy lừa không được nên muốn chạy hả? Minh Thành, anh đi đâu vậy? Em muốn đi cùng anh. Tiểu Vũ, em cứ ở nhà đi. Cảm ơn em vì đã giúp đỡ anh vào lúc khó khăn nhất.
anh nhất định sẽ không phụ lòng em nữa. Giả bộ cái gì chứ? Trương thiếu, cả nhà chúng tôi đều đứng về phía cậu. Cậu đừng trách chúng tôi nhé. Vừa rồi chỉ là bị đủ loại trùng hợp làm choáng váng thôi. Uổng công chịu ấm ức. Sau này nhất định phải trừng phạt nó gấp bội. Đúng vậy, Trương thiếu, đi nói với đại tiểu thư Giang. Cứ nói ở đây có một người trông giống Giang Minh Thành đang mạo danh đại thiếu gia Giang gia, còn nói muốn hủy hoại cô ta. Trương Đại Vạn, tên cún săn đó, nhất định sẽ lập tức đi tìm Giang Minh Phượng. Đúng ý tôi. Để Giang Minh Phượng ở chỗ Trương Đại Vạn đầu tư nhiều hơn, tôi sẽ bày kế đóng cửa đánh cún. Một mẻ hốt gọn. Bây giờ việc tôi cần làm chính là hạ gục Phương Quý Thanh, người đứng đầu miền Nam, để ông ta làm chỗ dựa cho tôi, bảo đảm con đường báo thù của tôi thông suốt. Chúc mừng Giang đại tiểu thư trở thành người thừa kế của tập đoàn Giang thị. Trương thiếu gia nói, ở nhà của ông có một người và Giang Minh Thành giống nhau y như đúc. Thật sao? Giang đại tiểu thư, việc này sao tôi dám gạt cô chứ? Cái tên lừa gạt đó không biết trời cao đất dày đó còn muốn diệt cô nữa. Cậu ta chính là một tên điên từ trong bệnh viện tâm thần chạy ra đó. Có lẽ anh ta không dám đến rồi. Giang đại tiểu thư, ngày hôm trước trước cửa Lục Phương Động bị điều tra ra có chất độc. Quá hên luôn, may mà tôi giải quyết kịp thời. Độc của Lục Phương Động là mình tìm người hạ, sao có thể nhanh như vậy đã bị phát hiện chứ? Tên lừa đảo này thật là gan to bằng trời, vậy mà thật sự dám đến. Minh Thành, anh đến rồi sao? Anh là ai? Sao anh lại giống anh trai tôi, y như đúc? Em hạ độc người anh ruột của mình, sau đó để anh ấy xuống biển, cuối cùng còn nói anh ấy là quyên sinh vì sợ tội, làm anh trai ruột của em. Thật đúng là phải chuẩn bị thêm vài cái mạng mới được. Anh ăn nói hàm hồ gì vậy? Chú ý, cô đã là vị hôn thê của Giang Minh Thành. Chỉ cần cô gả vào nhà họ Giang, sẽ có được một nửa tài sản của nhà họ Giang. Tại sao cô còn phải cấu kết với em chồng của mình để mưu hại chồng? Mục đích cô làm như vậy rốt cuộc là gì? Đúng thật là độc ác. Đến cả anh trai mình cũng hại. Đúng vậy đó, thật là độc ác quá mà. Các người im miệng hết đi. Đám tang của anh tôi là hôm kia, chính tay tôi lo liệu. Chẳng lẽ anh ấy có thể từ trong hộp tro cốt trèo ra hay sao? Đúng vậy. Tôi còn lạ gì Giang đại thiếu gia? Người đâu? Mau chóng bắt tên giả mạo này lại cho tôi, đưa đến cục chấp pháp. Mật mã mở cửa phòng bí mật trong văn phòng chủ tịch là ngày sinh của em, cộng thêm chữ cái đầu trong tên anh. Mật mã kết sắt trong thư phòng ở nhà là ngày kỷ niệm kết hôn của ba mẹ, cộng thêm ngày sinh của anh. Giang Minh Phượng, chú ý. Các người còn gì để nói? Đồ lừa đảo này, vậy mà lại điều tra mật mã nhà chúng tôi rõ như lòng bàn tay. Mau lên, lôi anh ta ra ngoài cho tôi. Vậy tôi nói thêm một chút. Kế hoạch K mà công ty sắp triển khai, nếu không có được chip và ngân sách mới nhất, sẽ bị trì hoãn vô thời hạn. Anh lại dám đánh cắp bí mật công ty em. Cho nên, mọi người tin hay không, tôi thật sự là Giang Minh Thành. Nếu như các người nhất quyết không tin, tôi cũng không sao cả. Nhưng tôi khuyên các vị ở đây mau chóng bán cổ phiếu của tập đoàn Hồng Vận đi, nếu không sẽ mất trắng đấy. Anh đang nói vớ vẩn gì vậy? Em kích động như vậy làm gì? Tập đoàn Hồng Vận chẳng phải là công ty mà em lập ra 2 năm trước chỉ để lùa gà mọi người thôi sao? Cổ phiếu của tập đoàn Hồng Vận vẫn luôn tăng. Anh mở miệng ra là nói giảm thì giảm sao? Bảo vệ đâu? Còn không mau bắt anh ta lại, để hắn sủa bậy như cuốn điên ở đây. Cổ phiếu của Hồng Vận thật sự đang trên đà giảm kìa, giảm 10 mấy điểm rồi. Bán mau đi. Giang tổng, cổ phiếu của tập đoàn cũng đang trên đà giảm. Giang Minh Phượng, xem em đấu với anh thế nào. Anh chỉ mới tung ra chút phốt đen của em thôi, và đây mới chỉ là món khai vị cho sự báo thù chính thức của anh. Mau bắt tên lừa đảo này lại cho tôi, lôi ra ngoài, đừng để anh ta ở đây nói bậy bạ. Anh đây là lừa đảo tài chính, cứ chờ mà ngồi tù mọt gông đi. Mọi người xem phốt đen của Hồng Vận này, hóa ra tất cả sản phẩm công nghệ
đều là hàng giả. Không thể nào. Tin tức này là giả. Trương Đại Vạn, lúc ở Lục Phương Động, đáng lẽ tôi không nên nói thêm một câu nào với cậu. Người tiếp theo bị báo thù chính là cậu. Cái gì mà Lục Phương Động? Anh bớt ở đó mà xúi giục đi. Quan hệ của tôi và Trương Thiếu, chú ý, tôi có nói độc ở Lục Phương Động là do cô hạ đâu. Tôi đây là đang ngăn cản anh ăn nói bậy bạ. Giang thị tập đoàn chúng tôi còn phải đầu tư cho Trương Thiếu nữa đấy. Trương Đại Vạn, cậu cảm thấy cậu có thể nhận được những khoản đầu tư này không? Giang tổng, chẳng phải cô nói trong buổi tiệc hôm nay sẽ có người đầu tư cho tôi sao? Đầu tư cho cái đầu nhà anh, còn không mau chóng tóm lấy tên lừa đảo này đi. Đều tại cái tên ăn mày thối tha như mày đó. Giang tổng cũng không đầu tư cho tôi nữa rồi. Dừng tay. Các vị có mặt ở đây không muốn phục hồi tổn thất sao? Mau chóng bắt tên điên này đi cho tôi. Ai dám động vào Giang đại thiếu gia? Phương tỉnh trưởng, ngài có thể đến tham dự buổi tiệc tối của chúng tôi. Giang Minh Phượng tôi thật sự là vinh hạnh quá lớn. Phương tỉnh trưởng, tôi là Chu Ý, không ra tận cổng lớn để nghênh đón ngài, thật là tội của tôi. Phương tỉnh trưởng, tôi là Trương Đại Vạn, ngài là thần tượng của cuộc đời tôi gặp được ngài quá kích động rồi. Giang Minh Phượng, vừa rồi cô nói muốn bắt ai lại? Phương tỉnh trưởng, chẳng qua chỉ là sự xuất hiện của một tên vô lại đến ăn vạ mà thôi, không biết bằng cách nào mà trà trộn vào được sảnh tiệc của chúng ta. Tên vô lại này còn mạo danh là Giang đại thiếu gia đã qua đời, ở đây giở trò lưu manh. Chúng tôi đang chuẩn bị đuổi hắn ra ngoài đây. Phương tỉnh trưởng, cho chúng tôi 1 phút, chúng tôi sẽ lập tức tống cổ tên vô lại này ra ngoài ngay. Đồ giả mạo. Người đang đứng trước mặt anh đây chính là tỉnh trưởng của miền Nam đó. Phương tỉnh trưởng, anh lại dám cản rỡ trước mặt ngài ấy. Chỉ cần Phương tỉnh trưởng dậm chân một cái, anh sẽ phải nằm rạp xuống như cún ngay. Tôi xem anh còn dám ăn nói sằng bậy thế nào trước mặt ngài ấy. Mấy người điếc hết rồi sao? Không nghe thấy Phương tỉnh trưởng xưng hô với tôi thế nào sao? Tỉnh trưởng đại nhân xưng hô với anh thế nào, đó là do tỉnh trưởng đại nhân có tố chất cao thôi. Anh còn tưởng thật sao? Đúng là một kẻ mặt dày mày dạn, vô liêm sỉ. Phương tỉnh trưởng, nhà họ Tô chúng tôi không hề có bất cứ quan hệ nào với tên lừa đảo này đâu. Bảo vệ đâu? Còn muốn làm việc nữa không hả? Đám bảo vệ này sao cứ lề mề thế nhỉ? Còn không mau tới đây đi, tôi xem ai dám manh động. Tỉnh trưởng đại nhân, ngài đừng tức giận, chúng tôi sẽ lập tức tìm người lôi anh ta xuống ngay. Phương tỉnh trưởng, ngài bớt giận, các người đúng là một lũ thiển cận không biết cái đinh gì cả. Phương tỉnh trưởng, ngài đừng tức giận mà, vì một tên lừa đảo như vậy không đáng đâu. Phương tỉnh trưởng, chúng tôi không chỉ muốn lôi tên lừa đảo này ra ngoài, mà còn muốn đánh cho anh ta một trận thật nặng, vì anh ta đã xông vào xúc phạm ngài, mạo phạm ngài, để tạ tội với ngài. Các người này quả thực là không thể cứu vãn được nữa. Cuối cùng tôi cũng biết tại sao kinh tế của miền Nam ngày càng kém đi, chính là vì có những kẻ không phân biệt được trắng đen, đảo lộn thị phi như các người nắm quyền, thì làm sao mà tốt lên được. Tỉnh trưởng đại nhân, như vậy đi, tôi thề, tôi đảm bảo tên lừa đảo này sau này tuyệt đối sẽ không xuất hiện nữa trước mặt ngài. Tôi không chỉ muốn đuổi tên hàng nhái này đi, tôi còn muốn băm anh ta ra thành trăm mảnh. Tôi thấy kẻ nên băm thành trăm mảnh là các người. Trên đời này sao lại có loại người như các người? Lấy oán trả ơn, chỉ hư bảo ngựa, đuổi một người giỏi giang như vậy đi. Rốt cuộc các người muốn làm gì? Phương tỉnh trưởng, lẽ nào ngài thật sự bị tên lừa đảo này lừa rồi? Rốt cuộc ai mới là người bị lừa? Tôi thấy các người bị mỡ heo làm mờ mắt rồi, vì một chút lợi ích, đến cả những điều cơ bản nhất như luân thường đạo lý cũng không màng. Giang thiếu nói không sai, các người thiếu không phải là thủ đoạn, mà là lương tâm. Phương tỉnh trưởng, ngài ngàn vạn lần đừng để anh ta lừa gạt. Ngươi đừng nghe hắn ăn nói lung tung, thật sự là Giang đại thiếu gia đã sớm mất rồi. Dựa vào đâu mà nói như vậy? Tôi và anh ấy yêu nhau mấy năm trời, thật hay giả? Lẽ nào tôi còn không phân biệt được sao? Đúng vậy, Phương tỉnh trưởng, Giang Minh Thành là anh trai của tôi. Anh ấy làm ra chuyện như vậy với gia tộc, tôi cũng rất kinh ngạc. Tôi không hiểu, anh ấy thân là Giang gia đại thiếu gia, tất cả mọi thứ của Giang gia đều đã là của anh ấy rồi, tại sao anh ấy còn phải đào góc tường của chính mình? Bố tôi chỉ nói vài câu với anh ấy liền nhảy biển quyên sinh. Đến tận bây giờ bố tôi vẫn không thể chấp nhận được sự thật này, bây giờ vẫn còn nằm viện. Cho nên Giang đại tiểu thư cũng là nén nỗi đau thương vô hạn đến tiếp quản tập đoàn Giang thị. Chú ý, Giang Minh Phượng, các người thật giỏi trò trắng đen lẫn lộn.
tự nói mình giống như một vị cứu tinh vậy, giải cứu tập đoàn Giang Thị khỏi cảnh nước sôi lửa bỏng. Đó là đương nhiên rồi. Bố rốt cuộc là bị bệnh gì trong lòng em biết rõ. Tôi không biết cái tên giả mạo Giang Minh Thành này rốt cuộc là ai. Anh là quân cờ mà anh trai tôi sắp xếp, hay là kẻ thù của anh ấy? Dù thế nào đi chăng nữa, chỉ cần tôi, Giang Minh Phượng, còn ở Giang gia một ngày, anh đừng hòng mạo danh anh ấy. Mọi người, anh trai của tôi đã mất rồi. Bia mộ của anh ấy được an táng tại nghĩa trang Hoàng gia. Giang Minh Phượng, em đúng là đã cùng chú ý liên hợp lại hại anh bỏ mạng, nhưng thủ đoạn của các người ngay cả ông trời cũng không nhìn nổi. Cho nên anh quay trở lại rồi. Toàn là lời nói vớ vẩn. Em có thừa nhận thân phận của tôi hay không anh không quan tâm. Anh sẽ dùng sự thật để chứng minh tất cả mọi chuyện với mọi người. Cái tên hàng nhái nhà anh lại còn hóa trang thành bộ dạng vị hôn phu của tôi thì sao nào? Tôi muốn xem thử cái loại người lừa đảo như anh còn có thể gây ra sóng gió gì nữa. Bảo vệ đều bị mù hết rồi sao? Còn để anh ta ở đây ăn nói lung tung. Ai dám động đến một sợi tóc của Giang thiếu, tôi sẽ khiến người đó không có chỗ đứng ở miền Nam này. Phương tỉnh trưởng, ông không nghe chú ý nói sao? Chẳng lẽ cô ấy không nhận ra vị hôn phu của mình sao? Chẳng lẽ tôi lại không nhận ra anh trai ruột của mình sao? Giang thiếu, anh ấy sẽ chứng minh bản thân. Không nói nhiều nữa, hãy để anh ta dùng sự thật để chứng minh bản thân rốt cuộc có phải là Giang Minh Thành hay không. Đúng vậy, trước khi ngài vào, cổ phiếu của chúng tôi đã rớt giá thê thảm. Giang thiếu còn nói anh ấy có cách khiến cổ phiếu của chúng tôi hồi phục. Nếu như anh có thể thật sự khiến cổ phiếu của chúng tôi hồi phục, chúng tôi sẽ tin anh là Giang đại thiếu thật sự. Đùa gì vậy? Thị trường chứng khoán là thứ mà tên lừa đảo như anh có thể kiểm soát được sao? Tôi muốn xem thử hôm nay làm thế nào để số tiền chúng tôi đã thua lỗ quay trở lại. Bất kể anh có phải là Giang Minh Thành thật hay là Giang Minh Thành giả, nhưng trong lòng tôi, anh thật sự chính là Giang Minh Thành. Vì Phương tỉnh trưởng tin anh, vậy thì tôi càng tin anh hơn. Tiểu Vũ, cảm ơn em đã tin anh. Anh sẽ không khiến em thất vọng đâu. Được. Vốn dĩ cái tập đoàn Hồng Vận này chính là cái bẫy mà chú ý Giang ra để thu hoạch mọi người. Nhưng mọi người yên tâm, tôi sẽ khiến cô ta phải nhả ra số tiền đã ăn vào. Thị trường chứng khoán lên lên xuống xuống là hiện tượng thị trường bình thường nhất. Chỉ bằng miệng của anh mà muốn vu oan là tôi giăng bẫy sao? Coi chừng tôi kiện anh tội phỉ báng. Cô đã làm gì trong lòng cô biết rõ. Cho tôi 2 phút, tôi sẽ khiến mọi người hiểu rõ mọi chuyện. Những thứ này đối với tôi chỉ là chuyện nhỏ. Kiếp trước, Giang Minh Phượng chính là bán khống toàn bộ cổ phiếu kia mà đè ép tập đoàn Hồng Vận. Lần này anh ta lại đang giở trò gì? Tôi sẽ kéo cổ phiếu kia trở lại, cổ phiếu Hồng Vận tự nhiên sẽ tăng lên. Cái gọi là tin xấu mà anh vừa tung ra, em đã cho người xử lý hết rồi. Đây đều là bằng chứng vu khống chúng tôi của anh. Người của cục chấp pháp sắp đến rồi. Anh cứ chờ mà ngồi tù đi. Xem lát nữa người của cục chấp pháp đến, anh còn biện minh thế nào? Tất cả mọi người ở đây đều là chứng cứ. Giang Minh Thành, anh nói giá cổ phiếu của chúng tôi sẽ quay trở lại, có thật không vậy? Đã qua mấy phút rồi, sao vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Mọi người lấy điện thoại ra xem đi. 3 2 1. Chầu ông bà đến nơi rồi, còn ở đó làm ra vẻ huyền bí. Tôi thấy anh đây là dãy dụa trước khi toi đời thôi nhỉ? Trời ơi, cổ phiếu của tôi quay lại rồi. Của tôi không chỉ quay lại mà còn tăng mấy % nữa chứ. Sao có thể như vậy được? Chú ý, tôi không phải đã bảo cô bán khống hết số cổ phiếu đó rồi sao? Sao lại bật trở lại rồi? Có gì thì nhất định phải nói nhỏ với chú ý vậy sao? Mấy người đang nói gì vậy? Anh cũng rất tò mò đó. Dựa vào đâu mà em phải nói cho anh biết? Đúng vậy đó, Giang đại tiểu thư và chị dâu của cô ấy nói chuyện riêng tư một chút cũng không được sao? Chỉ sợ là đang nói những chuyện không thể cho ai biết thôi. Chú ý, Giang Minh Phượng có phải đã hỏi cô, không phải đã bảo cô bán khống hết số cổ phiếu đó rồi sao? Sao lại quay trở lại rồi? Sao anh ta biết được? Giang đại tiểu thư, tôi có nói gì với cái tên lừa đảo này đâu. Tất cả những việc cô bảo tôi làm tuyệt đối không có người thứ ba biết. Cô đây là tự mình vạch áo cho người xem rồi. Cô vừa nói như vậy là cả thế giới đều biết chuyện hai người làm rồi đó. Cô đang nói cái gì vậy? Cô điên rồi sao? Cô đã làm gì vậy? Sao tôi biết được? Chú ý, bao nhiêu năm như vậy, Giang gia đối đãi với cô không tệ đâu. Nếu như cô tự mình làm chuyện gì sai trái thì đừng có liên lụy đến Giang đại tiểu thư chúng tôi. Khôn hồn thì mau chóng gánh hết mọi chuyện đi. Nếu không thì tôi sẽ khiến cô có chầu ông bà cũng không toàn thây. Nếu như lúc này tôi không bảo vệ Giang đại tiểu thư, với sự tàn độc của Giang đại tiểu thư, tôi sẽ còn thảm hơn đi chầu trời nữa. Giang đại tiểu thư, tôi chỉ thiếu một chút nữa thôi là đã trở thành chị dâu của cô rồi đó. Tôi thề,
tôi tuyệt đối không hề làm bất cứ chuyện gì có lỗi với Giang gia đâu. Lúc nãy tôi chỉ là hù dọa cô một chút thôi, mà cô đã khai hết ra rồi. Chẳng phải là giấu đầu mà hở đuôi sao? Anh đúng là đồ điên. Rốt cuộc tôi đã đắc tội gì với anh mà anh lại muốn trước mặt bao nhiêu người vu khống tôi như vậy? Tôi có vu khống cô hay không, trong lòng cô biết rõ nhất. Chuyện này tạm thời bỏ qua một bên. Bây giờ tôi muốn hỏi mọi người, việc tôi trong vòng mấy phút đã vãn hồi tổn thất, mọi người có công nhận không? Tôi mới thật sự là Giang Minh Thành. Công nhận chứ, anh vừa mới giúp tôi vãn hồi 100 triệu đó. Anh chính là Giang Minh Thành thật sự. Giang đại thiếu gia, anh đúng là một thiên tài kinh doanh mà. Đây chỉ mới là bắt đầu thôi. Giang Minh Phượng, tôi là thật hay giả? Cô không quyết định được đâu. Tôi tuyên bố, toàn bộ miền Nam sẽ tiến hành chế tài toàn diện đối với tập đoàn Giang Thị. Tất cả những ưu đãi trước đây đều bị hủy bỏ. Những dự án đang tiến hành cũng đều phải dừng lại hết. Tỉnh trưởng, chuyện này tuyệt đối không thể được đâu. Dự án của miền Nam, Giang gia chúng tôi đã đầu tư vào đó một lượng vốn rất lớn đó. Phương tỉnh trưởng, bây giờ nếu tập đoàn Giang sụp đổ, đối với cuộc khủng hoảng tài chính miền Nam đúng là họa vô đơn chí. Miền Nam có các người mới khiến họa đến không ngừng. Cái đồ giả mạo như anh cũng có vài thủ đoạn đấy. Đây chỉ là món khai vị trước bữa ăn thôi. Lão gia tỉnh rồi. Lão gia tỉnh rồi. Sao lúc này lại tỉnh? Có phải em rất kinh ngạc không? Giang Minh Phượng, anh hỏi em có dám bây giờ cùng anh đến bệnh phòng gặp cha không? Cha mới vừa tỉnh, sao em phải dẫn một kẻ lừa đảo đến gặp ông ấy làm gì? Đây là em không dám sao? Cha đã đồng ý giao tập đoàn Giang cho em, nhưng vẫn bị em hại đến hôn mê bất tỉnh. Chuyện bí mật như vậy anh ta cũng biết. Lẽ nào anh ta thật sự chưa mất? Buổi tiệc tối hôm nay đến đây là kết thúc. Tôi phải đến bệnh viện gặp lão gia. Tiểu Vũ, em ở nhà ngoan ngoãn đợi anh nhé. Xong việc 2 ngày này anh sẽ đi tìm em. Vâng, anh cứ yên tâm, làm việc anh muốn làm đi. Em chờ anh. Ba, cuối cùng thì ba cũng tỉnh lại rồi. Bác Giang, trong khoảng thời gian bác hôn mê, đại tiểu thư thật sự là ngày đêm lo lắng cho bác đó. Giang Niên,董sự trưởng tập đoàn Giang Thị, thời gian này đã xảy ra rất nhiều chuyện. Minh Phượng, con nhất định phải cố gắng lên đó. Tập đoàn Giang Thị sau này phải nhờ vào con rồi. Ba yên tâm, có con ở đây, Giang Thị tập đoàn sẽ ổn thôi. Ba cứ yên tâm dưỡng bệnh đi. Có em ở đây, bệnh của ba sao có thể khỏi được chứ? Minh Thành, ba, anh ta là một tên lừa đảo, mạo danh anh trai. Vừa nãy ở đại điển người thừa kế chính là vì anh ta mà bị gián đoạn đó. Hơn nữa, còn vì sự xúi giục của anh ta, đến cả tỉnh trưởng Phương đều tiến hành chế tài đối với Giang Thị tập đoàn rồi. Điều này đối với tập đoàn gây ra tổn thất vô cùng lớn. Ba, chính là 2 người phụ nữ này liên hợp lại hạ độc con, sau đó lại đẩy con xuống biển. Cuối cùng còn đổ hết tất cả những khoản nợ xấu của công ty lên đầu của con, nói con là sợ tội nhảy biển. Ba, đừng nghe tên lừa đảo này nói bậy. Công ty luôn là do ba kinh doanh, ba hiểu rõ nhất mà. Con có thể chứng minh đại tiểu thư thật sự là người con gái hiếu thuận nhất đó. Trong thời gian bác bị bệnh, cô ấy đã liên hợp với tổ y tế hàng đầu thế giới đến để chữa trị cho bác đó. Ba, nếu không phải con kịp thời đến bệnh viện thay đổi toàn bộ bác sĩ thì bây giờ ba không có khả năng tỉnh lại đâu. Ba, anh ta là anh trai giả đó. Anh trai đã được ba tận mắt nhìn thấy hạ táng rồi, sao có thể sống lại được chứ? Anh ta nhất định là một tập đoàn lừa đảo, thấy chúng ta một nhà đau lòng muốn xỉu, nên thừa cơ hội bày ra một ván lừa gạt. Ba, đây là vết bớt khi con sinh ra. Năm đó bị một đại sư nói là điểm không may, nên những năm gần đây ba luôn đối với con không nóng không lạnh. Con thật sự là con trai của ba. Còn có vết sẹo trên tay con nữa, là lúc nhỏ chọc ba tức giận không cẩn thận bị cứa phải đó, để lại sẹo. Cho dù anh có là Giang Minh Thành thật đi nữa thì sao chứ? Em đã lấy mạng anh một lần rồi, em vẫn có thể lấy mạng anh lần thứ 2. Ba, chuyện này anh ta đều có thể làm giả được. Chắc chắn là anh ta đã chuẩn bị trước rồi. Đúng vậy, nhất định là anh ta đã tìm hiểu trước đặc điểm của Giang Minh Thành nên mới chuẩn bị trước như vậy thôi. Con trai là do chính mắt ba nhìn nó hạ táng, hộp đựng cho cốt cũng do chính tay ba nhận. Đó là vì Giang Minh Phượng đã tìm người dùng thuật dịch dung thành bộ dạng của con. Sao anh ta biết hết mọi chuyện vậy? Xong rồi, mọi chuyện bại lộ hết rồi. Minh Phượng,
Thật sự là như vậy sao? Con, vừa rồi tôi đã bảo người điều tra rồi. Cái người giả mạo Giang Minh Thành này chính là do con gái nhà họ Tô nhặt được một người ăn xin ở ven đường. Hơn nữa, vẫn còn là một người câm. Ba nghe thấy không? Vừa rồi con đã gọi điện cho người nhà họ Tô. Bọn họ đang trên đường tới đây. Đợi bọn họ đến, tất cả sự thật bác sẽ đều biết hết. Một thằng ăn xin ngoài đường như anh muốn đường đường chính chính trà trộn vào cửa nhà họ Giang chúng ta. Nằm mơ đi. Sao anh lại có đứa em gái tâm địa độc ác như em chứ? Từ nhỏ ba đã thiên vị em rồi. Từ nhỏ em đã kiêu căng hống hách, anh chỉ coi là em còn nhỏ tuổi. Lớn lên rồi tự khắc sẽ thay đổi. Nhưng không ngờ, sau khi tất cả lời nói dối bị anh vạch trần, em không những không biết hối cải, ngược lại càng trở nên quá đáng hơn. Thậm chí vì tư lợi cá nhân của mình, đến cả mạng của ba cũng muốn hãm hại. Em còn là người không? Anh mới là đồ không phải người, chỉ hư bảo ngựa trắng đen lẫn lộn. Biết đâu anh trai cũng bị nó hãm hại. Chắc chắn đây là một ván cờ liên hoàn được thiết kế sẵn. Bọn họ trước tiên là hại Giang Minh Thành mất mạng, sau đó lại đi tìm một người ăn xin đến giả mạo Giang Minh Thành, để từ đó có được Giang thị tập đoàn mà thôi. Các người đúng là kẻ tung người hứng, thật biết cách bịa chuyện đấy. Nhưng mặc kệ các người có bịa ra sao, tôi chính là trưởng tử của nhà họ Giang. Đây là sự thật không thể thay đổi. Em không nhận anh, ba cũng không nhận anh, cả nhà họ Giang đều không nhận anh. Vậy mà anh lại tự xưng là đại thiếu gia của nhà họ Giang. Nếu như con thật sự là kẻ lừa đảo, ba tuyệt đối sẽ không để anh có kết cục tốt đẹp đâu. Không ai dám lừa gạt đến trên đầu Giang thị tôi. Ba, từ nhỏ ba đã thiên vị nó rồi, con vẫn luôn làm ngơ. Con cho rằng với năng lực của con, ba sớm muộn gì cũng sẽ phát hiện ra điểm sáng của con thôi. Nhưng đến bây giờ, đối mặt với việc Giang Minh Phượng mưu sát, thậm chí còn mưu hại tính mạng của ba vẫn lựa chọn tin tưởng nó. Chẳng lẽ chỉ vì bát tự của con khác với ba, còn bát tự của Giang Minh Phượng là quý nhân trong mệnh của ba sao? Sao con có thể là thật được? Giang Minh Thành thật sự không thể nào nói chuyện với ba như vậy được. Chỉ vì từ nhỏ con đối với ba luôn ôn thuận không tranh cãi, cho nên Giang Minh Phượng cướp đi rất nhiều công lao của con. Anh chính là đang ghen tị với em. Lời trăng trối trước khi lâm chung của mẹ, ba còn nhớ không? Lúc đó chỉ có chúng ta hai người ở đó thôi. Những điều này không thể làm giả được đúng không? Lời trăng trối? Lời trăng trối gì? Vậy con nói xem. Mẹ của con, lời trăng trối trước khi lâm chung là gì? Trước khi lâm chung, mẹ nói bảo ba đối xử tốt với con, đừng tin lời của đạo trưởng kia. Tất cả những gì đã xảy ra năm đó chẳng qua chỉ là một sự trùng hợp ngẫu nhiên. Bà ấy muốn ba hứa với bà ấy, nếu không bà ấy sẽ không nhắm mắt. Ba, tất cả những gì con nói đều không thể làm giả được đúng không? Xin lỗi, đến muộn rồi, đường xá kẹt xe quá. Vâng, các người đến vừa kịp lúc, mau nói với chủ tịch đi. Giang Minh Thành này rốt cuộc từ đâu ra vậy? Anh ta chính là Tiểu Vũ nhà chúng ta, nhặt một người ăn xin cơm ở bên ngoài về. Chị tôi đã nhặt anh ta từ ven đường, lúc nhặt về vừa dơ vừa thối. Cái tên ăn xin này chẳng có chút quan hệ nào với nhà chúng tôi. Tô Tiểu Vũ, tự cô nói xem, lúc tôi gặp anh ấy quả thật là ăn mặc rách dưới, cũng không biết nói. Mặc dù tôi không biết chuyện gì đã xảy ra với anh ấy, nhưng tôi biết anh ấy nhất định là bị người ta hãm hại. Chị, đến lúc này rồi, chị còn nói anh ta bị người ta hãm hại. Cái loại người như vậy còn muốn giả mạo Giang đại thiếu gia. Chủ tịch, ngài đừng giận. Tiểu Vũ nhà chúng tôi cũng là có lòng tốt, ai ngờ lại gây ra họa lớn như vậy. Đừng trách tội đến nhà họ Tô chúng tôi. Đúng vậy, nhà họ Tô chúng tôi đối với nhà họ Giang vẫn luôn ngưỡng mộ, còn hy vọng có cơ hội được nhà họ Giang nâng đỡ nhà họ Tô chúng tôi nhiều hơn. Cả nhà các người sao lắm lời thế? Bảo các người mau đến đây chính là để chứng minh người này rốt cuộc có phải là ăn xin nhặt về hay không. Đúng, tôi dùng đầu mình đảm bảo. Cậu ta chính là một tên ăn xin. Tôi cũng dùng tính mạng đảm bảo anh ta không chỉ là một tên ăn xin mà còn là một người câm. Ba đã nghe thấy rồi chứ? Cả nhà họ Tô đều nói anh ta là giả. Lập tức đem 80% cổ phần của tập đoàn Giang Thị ném ra ngoài. Anh đang đùa sao? 80% cổ phần của tập đoàn Giang Thị đều nằm trong tay ba tôi. Dựa vào cái gì anh nói ném ra là ném ra? Em có biết anh đang gọi điện thoại cho ai không? Chẳng lẽ là Phương thủ trưởng? Không thể nào, ông ta không có nhiều tài nguyên và năng lực như vậy.
Ông ta chỉ là một quân cờ trong tay tôi mà thôi. 80%. Anh khoác lác cũng không biết ngượng sao. Đừng nói là 80%. Cho dù là 1%, anh cũng không nuốt nổi. Vốn dĩ, anh định 3 ngày sau làm chuyện này. Nhưng bây giờ các người đã thành công chọc giận anh rồi, khiến các người phá sản. Chỉ là sớm hơn 3 ngày thôi. Lời này có hơi quá rồi đấy. Nếu trong ngày hôm nay con không thể khiến cổ phần của chúng ta có biến động gì, kể từ đó về sau, vậy thì con sẽ mất tự do đấy. Alo. Sao? Có người bán tháo cổ phiếu của chúng ta. Anh mau điều tra xem ai làm đi. Đại tiểu thư, sao vậy? Có người đem 30% cổ phiếu của chúng ta bán hết rồi. Không thể nào. Trong tay ta còn có 80% cổ phần cơ mà. Trong lúc ba hôn mê, Giang Minh Phượng đã dùng mọi thủ đoạn để chuyển cổ phiếu của ba thành của em ấy rồi. Chỉ là trong quá trình này xảy ra chút ngoài ý muốn. Bây giờ tất cả đều là của con. Không, anh nói dối. Vốn dĩ anh cho em 3 ngày, nhưng em lại vội vàng không muốn sống như vậy. Vậy thì đi sớm hơn 2 ngày vậy. Rốt cuộc anh đã dùng thủ đoạn gì mà có thể lay động được nhiều cổ phiếu của chúng tôi như vậy? Thủ đoạn của anh nhiều lắm. Đây chỉ là phần nổi của tảng băng mà thôi. Em chỉ một lòng muốn hại anh, nhưng lại quên mất kiếp trước anh chính là một thiên tài tài chính. Ba, người này quá nguy hiểm. Ba, mau nghĩ xem còn có biện pháp gì để thu hồi cổ phiếu không? Không được rồi, đại tiểu thư ơi, cổ phiếu của chúng ta lại bị bán tháo thêm 20% nữa rồi. Giang thị tập đoàn là sản nghiệp gia tộc của chúng ta, là tâm huyết cả đời của ba và mẹ con. Lẽ nào con muốn tập đoàn Giang thị của chúng ta cứ thế mà phá sản sao? Vậy thì ba hãy để Giang Minh Phượng xin lỗi con đi. Anh trai, em sai rồi. Xin anh giơ cao đánh khẽ. Đây là thái độ xin lỗi của em sao? Anh chỉ thấy sự không phục thôi. Anh, em sai rồi. Quỳ xuống. Anh bảo em quỳ xuống, em điếc sao? Minh Phượng, con chịu thiệt một chút nhé. Quỳ xuống đi con. Anh trai, xin anh tha cho Giang thị tập đoàn đi mà. Đó đều là tâm huyết của mẹ cả đấy. Giang Minh Phượng, anh là người anh trai duy nhất của em. Tại sao em lại muốn đẩy anh về trời trầu ông bà vậy? Không, không phải em làm. Nhiều bằng chứng như vậy đặt trước mặt em mà em còn không nhận sao? Chúng ta từ nhỏ đã cùng nhau lớn lên cơ mà. Trước khi mẹ lâm chung đã nói bảo anh chăm sóc em cơ mà. 3 ngày, anh chỉ cho em 3 ngày thôi. Nếu trong 3 ngày này em có thể xoay chuyển càn khôn cho Giang thị tập đoàn thì coi như em thắng. Nếu không thể, những gì trước đây em nợ anh sẽ bắt em phải trả gấp bội. Giang Minh Thành, em sẽ khiến anh không thấy được mặt trời ngày mai. Tiểu Vũ, đi theo anh. Ở cùng với người nhà như vậy, anh thật sự không yên tâm. Được, em đi theo anh. Ba, chúng ta cứ để mặc người ta bắt nạt vậy sao? Trước tiên, phải giữ vững nó. Chú hai của con đã trở về rồi. Ông ấy là người giàu nhất miền Bắc đó. Phía sau ông ấy chính là Đông Phương Khắc Nhĩ. Đến lúc đó, ông ấy sẽ làm chủ cho chúng ta. Đúng vậy, vừa nãy con nhất thời nóng vội, chỉ lo giữ lấy xí nghiệp Giang thị. Sao lại quên mất chú chứ? Chú hai mà trở về, nhất định sẽ khiến Giang Minh Thành không còn đường lui. Con còn phải làm một việc nữa. Đó là triệu tập toàn bộ miền Nam, tất cả các danh gia vọng tộc, tổ chức đại hội lên án Giang Minh Thành. Hôm nay anh ta làm nhục con thế nào, con muốn anh ta trả lại gấp ngàn lần vạn lần. Đúng, khiến anh ta thân bại danh liệt, phải khiến anh ta không còn chỗ dung thân. Chúng ta luôn đối với tập đoàn Giang thị trung thành tuyệt đối. Đúng vậy. Tôi bây giờ sẽ gọi chị gái về. Không cần, cứ để cô ta ở bên cạnh Giang Minh Thành. Tôi còn có việc dùng đến. Vậy là đi rồi sao? Alo,
lập tức phái sát thủ cấp 3S đến. Không được để Giang Minh Thành sống qua 8 giờ tối nay. Cái lưới này phải bố trí thật kỹ càng. Giang Minh Phượng, người này đang nghi lắm. Cô ta không nghe ai cả. Đừng động đậy. Diêm Vương bảo anh bỏ mạng canh 3, chẳng ai giữ anh đến canh 5. Các người chính là cái gọi là đoàn sát thủ 3S sao? Anh biết chúng tôi sao? Giang Minh Phượng đã trả cho các người bao nhiêu tiền để các người đến lấy mạng tôi cho các người gấp 100 lần. Gấp 100 lần sao? Giang Minh Phượng ra giá tận 100 triệu tệ đấy. Chẳng lẽ mạng của tôi chỉ đáng giá có 100 triệu tệ thôi sao? Trong thẻ này có 20 triệu. Đây chẳng phải là thẻ đen của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ sao? Ngài là người của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ. Chuyện hôm nay coi như chưa từng xảy ra đi. Sao có thể coi như chưa từng xảy ra được chứ? Các người biết chỉnh ảnh không? Nhất định phải chỉnh cho tôi bỏ mạng thật thảm vào rồi gửi cho Giang Minh Phượng. Nếu không, các người không những không nhận được tấm thẻ đen này, mà ngay cả cái mạng nhỏ của các người cũng khó mà giữ được đâu. Cút. Giang Minh Phượng, lòng dạ của cô thật độc ác. Hấp tấp muốn giày xéo tôi đến vậy sao? Ngày mai, trên đại hội lên án của cô, tôi nhất định sẽ đội mồ sống dậy, hù cho em xỉu. Chúng ta đối xử với con bé như vậy có tốt không? Có gì mà không tốt. Chúng ta nuôi cô ấy lớn như vậy. Bây giờ là lúc cô ấy báo đáp. Nếu chúng ta có thể trèo lên được đại tiểu thư nhà họ Giang, vậy thì nhà họ Tô của chúng ta sẽ phất lên như diều gặp gió. Mẹ thế nào rồi? Bác sĩ nói mẹ lúc nào cũng có thể gặp nguy hiểm đến tính mạng. Bác sĩ nói mẹ con không được làm việc quá sức. Nhưng nhà chúng ta bây giờ như thế này, nếu con về muộn hơn một chút nữa thì con đã không gặp được mẹ rồi. Mẹ, vừa nãy không phải vẫn còn khỏe sao? Tiểu Vũ, con vội vàng từ bên ngoài chạy về. Mệt rồi phải không? Lại đây uống miếng nước. Mẹ, rốt cuộc mẹ bị làm sao vậy? Có phải bệnh cũ lại tái phát rồi không? Tiểu Vũ, đầu có choáng không? Ngất rồi. Mau đưa chị ấy đến khách sạn của đại tiểu thư nhà họ Giang. Tiểu Vũ, con đừng trách chúng ta nha. Đây là cơ hội cuối cùng của chúng ta rồi. Nhanh lên đi. Điện thoại của Tiểu Vũ cứ gọi mãi không được. Tôi thật sự không yên tâm. Sao lại gõ cửa nữa rồi? Bảo các người tranh thủ thời gian. Bà nội, đồ ăn mày thối tha, cậu đến đây làm gì? Bà nội, Tiểu Vũ vẫn chưa về sao? Sao lại gõ cửa nữa? Bảo các người tranh thủ thời gian. Không hay rồi, Tiểu Vũ gặp nguy hiểm. Định vị vị trí của Tô Tiểu Vũ ngay. Tôi phải tìm được cô ấy ngay lập tức. Người phụ nữ này là tôi tốn bao tâm tư mới kiếm về cho ngài đấy. Ngài phải suy nghĩ kỹ đấy. Giang Minh Phượng, cô yên tâm, chiều nay tôi sẽ đưa hợp đồng của bọn họ cho cô. Tiểu Vũ, tỉnh lại đi. Các người là ai? Các người dám đánh tôi? Các người có biết tôi là ai không? Nói thử tôi nghe xem nào. Tôi là tâm phúc của ông Đông Phương Khắc Nhĩ.
Nếu các người đánh tôi thì cứ chờ mà chôn cùng đi. Vậy để tôi cho anh xem tôi là ai, rồi xem ngài ấy là ai. Chủ nhân. Chủ nhân. Cậu làm tâm phúc của tôi như vậy đấy sao? Chủ nhân. Tôi bị người ta hãm hại. Tôi thân bất do kỷ mà chủ nhân. Lại là Giang Minh Phượng mua chuộc cậu đúng không? Cô ta mỗi tháng cho tôi những người phụ nữ khác nhau trên toàn thế giới. Tôi thật sự không chịu nổi mà. Đồ gan hùm mật gấu. Uổng công chủ nhân khổ tâm bồi dưỡng anh. Chủ nhân, tôi không dám nữa đâu. Xin ngài cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. 2 việc. Việc thứ nhất, gỡ bỏ toàn bộ mạng lưới liên lạc của cậu ở Liên minh Khắc Nhĩ, cùng các tổ chức liên quan, giao nộp tất cả. Được, tôi sẽ khai ra tất cả toàn bộ. Chuyện thứ hai, tiếp tục ở trước mặt Giang Minh Phượng diễn cho tốt vai ngài W của cậu. Hả, cái gì? Được, tôi tiếp tục diễn trước mặt Giang Minh Phượng. Sau khi 2 việc này xong, tôi sẽ định đoạt cho cậu. Được. Cảm ơn chủ nhân tha mạng. Cô ấy trúng độc gì? Xuân dược. Cút. Được. Tiểu Vũ. Không ngờ, sau khi sống lại, anh vẫn không thể bảo vệ tốt cho em. Tiểu Vũ. Minh Thành. Sao em lại ở đây? Đầu của em đau quá. Không phải em nên ở nhà sao? Là vì nóng quá. Vậy, anh đi bật điều hòa. Anh không phải là cái điều hòa tốt nhất sao? Ngài W, 1.000 tỷ kia khi nào thì vào tài khoản vậy? Sốt ruột cái gì? Công tác khắc phục hậu quả sau thiên tai tại miền Nam sắp được khởi động rồi. Tôi còn thiếu 1.000 tỷ vốn nữa đây này. Không ngờ tập đoàn Giang bề ngoài thì mạnh mẽ, mà đến 1.000 tỷ vốn cũng không lấy ra được. Ngài W, chẳng phải những thứ này đều bị Giang Minh Thành hại sao? Ngài nhất định phải giúp Giang đại tiểu thư đó nha. Ngài W, người ta đều là người của anh cả rồi. Anh nhất định phải giúp tôi đó. Ngày kia, người sáng lập Đông Phương Khắc Nhĩ sắp đến miền Nam rồi. Cái gì? Đừng trách tôi không cho cô cơ hội. Đó chính là cơ hội ngàn năm có một đó. Đại tiểu thư, đến lúc đó cô thật sự là đại hạ chi phong, cao quý không ai sánh bằng đó. Nhưng mà cô phải để cho khoản tiền tái thiết cho miền Nam chuyển đến đã. Vậy ngài W, 1.000 tỷ kia khi nào mới chuyển xuống vậy? Đã bảo là gấp cái gì? Cô tưởng tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ giống như vườn rau nhà cô chắc. Quy trình, hiểu không? Hiểu, tôi hiểu. Thật ra tôi không thích phụ nữ ngu ngốc. Tôi thích những người ngoan ngoãn nghe lời. Cô cũng đến. Cùng nhau đi. Cùng nhau sao? Chú ý, hôm nay chúng ta cho ngài W này chút bất ngờ đi. Cái ngài W này thật là quá xảo quyệt rồi. Trước mặt toàn bộ người dân miền Nam vẽ cho tôi một cái bánh vẽ chỉ có thể xem chứ không thể ăn. Cái ngài W này đúng là cáo già. Bà đây phải khiến cho ngài ấy cả đời không thể hành sự được. Nhưng mà cũng may, ngày kia nhân vật lớn kia sắp đến miền Nam rồi. Cái cơ hội phát tài trời cho này tôi nhất định phải nắm chắc.
Nắm thế nào, không nỡ bỏ con thì không bắt được sói. Buổi chiều chính là tiệc đón tiếp nhị thúc của tôi. Cho dù thế nào, tôi phải nghĩ cách để chú hai tôi đưa cho tôi 1.000 tỷ này, để làm quà gặp mặt cho nhân vật lớn. Đúng vậy, Giang nhị gia. Đợi tôi leo lên được người sáng lập tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ, tôi sẽ lột ra W. Thưa ngài Khắc Nhĩ, tôi biết ngài ở bên trong. Tôi là người của tập đoàn Giang Thị, người thừa kế Giang Minh Phượng. Tôi là đệ nhất mỹ nữ Đại Hạ Quốc. Chú ý. Thưa ngài Khắc Nhĩ, chúng tôi không có ý gì khác, chỉ là muốn gặp mặt ngài thôi. Thưa ngài Khắc Nhĩ, ngài là thần tượng của tôi. Có thể gặp ngài một lần là nguyện vọng lớn nhất đời tôi. Các người tìm tôi có chuyện gì sao? Thưa ngài Khắc Nhĩ, tôi có một món quà nhỏ muốn tặng cho ngài. Không cần đâu. Thưa ngài Khắc Nhĩ, nếu như ngài không mở cửa thì hai chúng tôi sẽ cứ đứng ở đây mãi. Không, chúng tôi quỳ ở đây. Chẳng phải các người có việc cần cầu xin tôi sao? Đúng vậy, thưa ngài Khắc Nhĩ. Công ty của tôi bị thuộc hạ của ngài là Cao Thiên nuốt mất rồi. Ngài phải làm chủ cho tôi đó. Còn có cả cái tên Giang Minh Thành giả mạo kia, dẫn theo một người phụ nữ, mạo danh là chủ tịch tập đoàn Phong Vân. Còn có chuyện này nữa sao? Cái con Cao Thiên kia thật quá đáng ghét. Không chỉ nuốt mất công ty của chúng tôi, còn muốn người của chúng tôi. Cái con tiện nhân này. Còn có cả Giang Minh Thành kia, anh ta càng đáng ghét hơn. Không biết dựa vào nhân vật lớn nào ở sau lưng mà tác oai tác quái. Đến cả bạn trai tôi cũng bị anh ta ném xuống biển rồi. Thế thì các người đúng là oan uổng hơn cả đậu Nga. Vậy ngày mai ngài sẽ đến dự tiệc tối để chủ trì công đạo cho chúng tôi chứ? Cô yên tâm, trời xanh tha cho ai, thiên đạo có luân hồi. Những việc ác mà bọn chúng làm, không một ai có thể thoát khỏi. Vậy thì cảm ơn ông nhiều lắm. Tôi còn một chuyện nữa muốn báo với ngài nữa. Cô nói đi. Tôi đã đem 1.000 tỷ đầu tư vào dự án tái thiết miền Nam rồi. Làm tốt lắm. Nghe nói trước chủ tịch tập đoàn Phong Vân vẫn còn đang bỏ trống. Không biết Minh Phượng có đủ tư cách để tranh vị trí đó không? Cho dù cô không nói, vị trí này vốn dĩ cũng định để lại cho cô rồi. Thật sao? Không ngờ tới ngài Khắc Nhĩ đã sớm để ý tới tôi rồi. Thưa ngài Khắc Nhĩ, không biết chúng tôi có may mắn được diện kiến chân dung của ngài không? Ngày mai cô sẽ được gặp thôi. Vâng. Vậy ngài Khắc Nhĩ không làm phiền ngài nghỉ ngơi nữa, chúng tôi về chuẩn bị tiệc nghênh đón ngài. Giang Minh Thành, không ngờ anh lại diễn giỏi như vậy. Chỉ cho phép bọn họ diễn, không cho phép anh được hả hê sao? Anh nói xem, tối nay cô ta có khi nào hưng phấn đến mất ngủ không? Đâu chỉ là mất ngủ, e rằng cả đêm đều đang nghĩ ngày mai sẽ hành hạ anh như thế nào đây. Hy vọng ngày mai bọn họ có thể tỉnh ngộ. Nếu không phải ông trời cho tôi cơ hội trọng sinh, thì sao tôi có thể thấy được những sự thật dơ bẩn này? Đúng rồi, anh sẽ không để chú hai anh nửa đời sau thật sự ở trong tù chứ? Đó là chú ấy tự làm tự chịu. Vậy vị trí chủ tịch tập đoàn Phong Vân thật sự không cân nhắc Giang Minh Phượng sao? Cô ta là em gái ruột của anh đó. Tiểu Vũ, anh đã nói rồi, nhất định phải để em trở thành người phụ nữ giàu có của miền Nam, để em tỏa sáng rực rỡ, được vạn người kính ngưỡng. Anh sao vậy? Anh đau bụng, em đi lấy thuốc cho anh. Hôn một cái là hết đau ngay. Thật là lợi hại. Ngay cả mặt nhân vật lớn cũng chưa từng gặp mà đã giải quyết xong chuyện rồi. Xem ngày mai tôi chỉnh Giang Minh Thành thế nào. Tôi muốn giày vò anh ta.
Lần này nhất định phải lăng trì anh ta, để giải tỏa những uất ức mà chúng ta phải chịu đựng trong những ngày qua. Tất cả ân oán ngày mai sẽ được giải quyết, bao gồm cả W kia. Vậy bây giờ chúng ta phải đến chỗ W sao? Cái tên đàn ông này thật nhiều sở thích kỳ quái. Cô nhịn một chút đi. Hôm nay là ngày cuối cùng rồi. Đợi ngày mai tôi xử lý được nhân vật lớn thì kết cục của W kia sẽ rất thảm. Tôi muốn để lại trên người anh ta 100 cái lỗ, để anh ta sau này tuyệt tử tuyệt tôn. Còn nữa, kế hoạch B trong buổi tiệc ngày mai nhất định phải chuẩn bị tốt. Còn phải chuẩn bị kế hoạch B sao? Ta thấy tiên sinh Khắc Nhĩ khá là hướng về phía cô đó. Tôi bảo cô làm gì thì cứ làm theo đi. Đàn ông đều như nhau cả thôi. Trên đời này tôi chỉ tin vào chính mình. Hoan nghênh Khắc Nhĩ. Mọi người phải biểu hiện cho tốt, không được phép có bất kỳ sai sót nào. Buổi tiệc tối nay liên quan đến vinh quang nửa đời sau của các vị đó. Ai mà dám gây ra chuyện trong buổi tiệc tối nay, đừng trách tôi xuống tay vô tình. Giang đại tiểu thư, lời của cô chính là thánh chỉ. Giang đại tiểu thư đã được nhân vật lớn chỉ định làm chủ tịch tập đoàn Phong Vân rồi. Chúng ta chỉ cần đi theo Giang đại tiểu thư. Còn sợ không thể phất lên sao? Những gì hôm qua tôi đã hứa với các vị đều sẽ giúp mọi người thực hiện từng cái một. Đợi đám ngốc này giúp tôi hoàn thành xong màn kịch hôm nay. Có một người tính một người. Tất cả các người đều phải cút khỏi miền Nam cho tôi. Minh Phượng, con thật sự là niềm tự hào của nhà họ Giang ta. Còn cả cái thứ già này nữa. Đợi tôi trở thành người phụ nữ của nhân vật lớn thì ông cút càng xa càng tốt. Ngay cả nhân vật lớn cũng yêu ái Giang đại tiểu thư như vậy. Đừng nói là vị trí chủ tịch một tập đoàn Phong Vân, ngay cả vị trí người giàu nhất nước Đại Hạ cũng chưa chắc không thể đâu. Nếu Giang đại tiểu thư thật sự trở thành thủ phú Đại Hạ của chúng ta, vậy thì thật sự là một chuyện vô cùng vinh dự ở cả miền Nam này. Giang đại tiểu thư bây giờ chính là bảo bối trong lòng bàn tay của nhân vật lớn. Chỉ cần Giang đại tiểu thư mở miệng thì không có thứ gì không thể có được. Giang chủ tịch, thật sự rất ngưỡng mộ ông có một người con gái tài giỏi như vậy. Con gái của ngài mới là phượng hoàng trong loài người. Đúng vậy. Giang chủ tịch hôm qua đã mạo phạm ngài. Vẫn hy vọng Giang chủ tịch ngàn vạn lần đừng trách tội. Tô Tiểu Vũ nhà các người chỉ là một con vịt con xấu xí, cũng muốn học làm thiên nga bay lên trời sao? Chỉ sợ thành vịt quay thôi. Hai người các ngươi đúng là âm hồn bất tán. Chỗ như thế này cũng dám đến. Hôm nay không chỉ là ngày cá cược thứ 3 của chúng ta, mà còn là yến tiệc chào mừng của tôi. Tôi tại sao không thể đến? Nếu không nghe lầm, chẳng lẽ không phải muốn nói yến tiệc chào mừng tối nay là vì anh mà tổ chức sao? Chẳng lẽ không phải sao? Nếu không có tôi, bữa tiệc này các người căn bản không thể mở được. Đây đúng là chuyện cười lớn. Chẳng lẽ không có cậu, dạ tiệc hôm nay chúng tôi còn không mở được sao? Anh ta có phải còn muốn nói trái đất rời khỏi anh ta thì ngừng quay không? Hai buổi tiệc trước đều bị anh phá hỏng rồi. Buổi tiệc hôm nay, cho dù người đứng sau anh có bản lĩnh thông thiên, anh cũng không thể gây ra sóng gió gì. Nếu như tôi có thể phá hỏng hai buổi dạ tiệc trước của cô, vậy thì hôm nay vẫn là tôi định đoạt. Đó là vì anh còn chưa biết Giang đại tiểu thư là thân phận gì đi. Mới có mười mấy tiếng không gặp, cô ta lại có thể biến thành ai? Bây giờ Giang đại tiểu thư đã là người phụ nữ của nhân vật lớn rồi.
Nhân vật lớn sao? Chẳng lẽ nhân vật lớn này không xứng có tên sao? Hay là nói căn bản chỉ là một loại nhân vật lớn không thể lên mặt bàn? Láo xược, anh dám sỉ nhục nhân vật lớn như vậy? Được, vậy cô nói cho tôi biết, nhân vật lớn này rốt cuộc tên là gì? Ngài Khắc Nhĩ ở tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ. Cười cái gì? Sợ rồi sao? Người có đầu óc đều biết Ngài Khắc Nhĩ là nhân vật cỡ nào. Đó chính là người mà hệ ho một tiếng cũng khiến kinh tế toàn cầu chấn động. Bất kể người đứng sau lưng anh là ai, so với Ngài Khắc Nhĩ thì cũng chẳng là gì cả. Ngay cả Cao Thiên, tên phản bội kia, cũng chỉ là một con cún của Ngài Khắc Nhĩ. Mà bây giờ Giang đại tiểu thư đã trở thành người phụ nữ của Ngài Khắc Nhĩ rồi. Là nói khi nào vậy? Sao tôi không biết? Chính là tối hôm qua, anh vừa đi thì Ngài Khắc Nhĩ đã gọi điện thoại cho Giang đại tiểu thư rồi, nói muốn hẹn hò với cô ấy đó. Hẹn hò sao? Giang Minh Thành, các người có biết Ngài Khắc Nhĩ yêu thương tiểu thư nhà họ Giang đến mức nào không? Ngài Khắc Nhĩ quà gặp mặt cho đại tiểu thư nhà họ Giang chính là vị trí chủ tịch tập đoàn Phong Vân. Ngài Khắc Nhĩ còn nói tỷ phú hàng đầu thế giới tương lai lại là Giang đại tiểu thư. Nói như vậy, Ngài Khắc Nhĩ đã cho phép cô vào cửa rồi, chẳng phải là thừa lời sao? Đương nhiên rồi. Tốt, nếu đã như vậy, tôi cho mọi người nghe đoạn ghi âm. Giang Minh Thành, anh giở trò gì đấy? Các người tìm tôi có chuyện gì? Ngài Khắc Nhĩ, tôi có một món quà nhỏ muốn tặng cho ngài. Không cần. Ngài Khắc Nhĩ, nếu ngài không mở cửa thì hai chúng tôi sẽ cứ đứng ở đây mãi. Không, chúng tôi quỳ ở đây. Cái gì? Bọn họ căn bản không vào được cửa. Giang Minh Phượng, cô lại lừa chúng tôi. Chúng tôi hết lần này đến lần khác bị lừa gạt. Lần này tuyệt đối không tha cho cô. Các người có não không vậy? Chẳng lẽ việc ghép giọng của Giang đại tiểu thư và tôi khó lắm sao? Các người đúng là lũ ô hợp, là tắc kè hoa sao? Đợi Ngài Khắc Nhĩ đến rồi cũng đến lúc các người phải luồn cúi nịnh bợ thôi. Tốt, vì các người không tin, tôi còn có một đoạn video. Các người tìm tôi chẳng phải là có việc cầu xin sao? Ngài Khắc Nhĩ, ngài phải làm chủ cho tôi đó. Đây chính là cuộc hẹn hò mà các người nói sao? Cái loại hẹn hò gì thế này? Ai lại quỳ ở cửa như thế, đến mặt cũng không nhìn thấy mà gọi là hẹn hò? Câm miệng cho tôi. Chắc cô lại định nói cái này là giả nữa chứ gì? Nhìn cho kỹ vào, thời gian địa điểm trên này đều rõ ràng cả đấy. Tìm đại một phần mềm hoặc một người chỉnh sửa video, làm mấy cái này khó lắm sao? Dù là thật hay giả, công ty của chúng tôi phá sản rồi. Trong tài khoản của tôi không có một xu nào. Đây đều là sự thật. Giang Minh Phượng, cô luôn miệng nói sẽ giúp tài sản của chúng tôi khôi phục như trước. Chúng tôi vẫn luôn tin tưởng cô đấy. Nhưng mà cô đã làm được gì thiết thực chưa? Khiến chúng tôi tin tưởng chưa? Các người chỉ dựa vào một đoạn video giả mạo, đoạn ghi âm mà đã muốn thay đổi rồi sao? Trừ khi cô có thể khiến tài sản của chúng tôi lập tức khôi phục, dù chỉ là 1/10 cũng được. Các người nghĩ đây là trò ảo thuật sao? Đây đều là tiền thật đó. Sao có thể nói khôi phục là khôi phục được chứ? Nhưng mà người ta Giang Minh Thành lại có thể làm được đấy. Anh ta làm thế là có mục đích để các người phá sản trong một đêm, rồi lại giả vờ giả vịt giúp các người khôi phục tài sản. Sao các người có thể đối xử với Giang đại tiểu thư như vậy? Còn vài phút nữa Ngài Khắc Nhĩ sẽ đến. Chẳng lẽ các người không sợ Ngài Khắc Nhĩ xóa tên các người khỏi giới tài chính sao? Nhưng mà cái video đó thật sự là khác xa so với cuộc hẹn hò mà Giang tiểu thư nói. Điều này khiến tôi khó tin. Người phụ nữ của nhân vật lớn này làm sao có thể quỳ ở cửa? Bất kể là nhân vật lớn nào hay là cái Ngài Khắc Nhĩ kia, đều là Giang Minh Phượng cô ta nói. Những người đang ngồi ở đây, làm gì có ai đã từng gặp nhân vật lớn nào đâu, còn có cả Ngài Khắc Nhĩ nữa. Những video âm thanh này, dù là thật hay giả, ít nhất cũng nhắc nhở chúng ta, đó chính là không thể tin tưởng mù quáng.
vào loại phụ nữ như cô được. Đúng vậy, tập đoàn Giang Thị của các người đã mất đi sự tin tưởng của chúng tôi. Nếu không thể khiến tài sản của chúng tôi phục hồi, ít nhất Giang Thị phải đưa ra 30% cổ phần, làm cơ sở để chúng tôi tin tưởng cô trở lại. Đầu óc của đám người các người cuối cùng cũng bình thường hơn một chút. Phản rồi. Tôi thấy các người đều phản rồi. Chẳng lẽ Giang nên tôi thành tựu cả đời trong giới kinh doanh đều không bằng cái sự tin tưởng cơ bản này sao? Trước khi đến phòng tiệc, tôi đã nhờ người hỏi thăm bên sở chấp pháp rồi. Giang nhị gia tối qua bị người ta đánh cho bầm dập mặt mày, đưa đi bệnh viện cấp cứu ngay trong đêm rồi. Cho dù như cô nói là thật, tất cả đều là do nhân vật lớn bày ra cái cục diện này. Vậy thì Giang nhị gia bị người ta đánh đến nguy kịch tính mạng, cô giải thích thế nào đây? Chẳng lẽ nhân vật lớn làm việc gì cũng phải báo cáo với anh sao? Đám ngu xuẩn các người. Nhân vật lớn sắp xếp như thế nào các người nhìn ra được sao? Xem ra các người nên bị loại rồi. Nhân lúc ngài Khắc Nhĩ còn chưa đến, các người cút hết đi. Cho chúng tôi đi. Được thôi, ít nhất hãy để công ty của chúng tôi khôi phục vận hành bình thường. Đó là chuyện của các người, liên quan gì đến tôi? Không phải vì duy trì lợi ích của cô, chúng tôi có thể như ngày hôm nay sao? Tôi có ép các người đứng về phía tôi sao? Giang Minh Phượng, cô làm vậy là không nói đạo lý đó. Tôi có sự ủng hộ của ngài W. Tôi có 1.000 tỷ vốn mới. Tôi còn có sự ủng hộ của ngài Khắc Nhĩ. Tôi với lũ các người nói đạo lý gì chứ? Cái ngài W mà cô nói, tôi đã tìm hiểu rồi. Chỉ là một tên lừa đảo, đi khắp nơi lừa gạt thôi. Lừa đảo khắp thế giới. Trừ khi cô có thể đưa ra việc W chuyển cho cô 1.000 tỷ cũng được. Giang đại tiểu thư, đưa ra cái chuyển khoản 1.000 tỷ này đi. Chắc là không khó với cô đâu nhỉ? Đám người đáng ghét này sao đột nhiên lại phản hết thế này? Nhất định là do Giang Minh Thành giở trò quỷ. Giang Minh Thành, có phải anh ở giữa xúi giục ly gián không? Mấy chuyện nhảm nhí của các người tôi không có hứng thú. Bây giờ tôi chỉ muốn hỏi các người một câu. Rốt cuộc các người có muốn khôi phục tài sản hay không? Muốn. Quá muốn luôn. Tôi nằm mơ cũng muốn. Được. Vậy thì mỗi người đưa ra một thứ đi. Chứng cứ phạm tội tài chính của tập đoàn Giang Thị. Giang Minh Thành, thì ra anh chờ tôi ở đây. Anh muốn dùng thủ đoạn hèn hạ này khiến tôi bị người xa lánh. Đối phó với cô còn chưa cần đến những thủ đoạn này, chẳng qua cũng chỉ là làm nhiều điều bất nghĩa sẽ tự diệt mà thôi. Giang Minh Thành, lời anh nói là thật sao? Không tin thì các người cứ thử xem. Được, tôi xin bắt đầu trước dự án thủy lợi năm kia. Giang Minh Phượng dùng hàng kém chất lượng, thu lợi nhuận lên đến 300 triệu. Trong buổi họp thương mại năm ngoái, Giang Minh Phượng lấy danh nghĩa của tôi đăng ký mới một công ty để cô ta thu lợi bất chính 200 triệu. Các người làm như vậy, ngài Khắc Nhĩ sẽ không bỏ qua cho các người đâu. Chú ý. Cô câm rồi sao? Tôi nói gì chứ? Thấy mọi chuyện đều vỡ lở hết rồi, bản thân tôi cũng sắp nổ tung đến nơi rồi. Hay là đợi ngài Khắc Nhĩ đến rồi nói sau đi. Bây giờ việc cấp bách nhất là phải tính toán rõ ràng tất cả tội trạng của cô. Các người yên tâm, ngài Khắc Nhĩ sẽ không đến đâu. Giang đại tiểu thư, dự án thủy lợi mà cô nói trước đây, còn có chuyện tôi vẫn luôn làm việc ở xưởng thuốc cho cô. Cô nói qua một thời gian nữa sẽ cho tôi thực hiện. Rốt cuộc là bao lâu mới thực hiện? Trương Đại Vạn, đến cả anh cũng muốn phản tôi sao? Tôi chỉ là theo bọn họ hỏi thử thôi. Hỏi thử sao? Tôi thấy anh sắp đứng về phía Giang Minh Thành rồi đấy. Đúng vậy. Cho dù tôi chạy đến chỗ Giang Minh Thành thì sao chứ? Còn cô thì sao? Cô chỉ biết hứa suông với tôi. Những lời cô nói đến bây giờ một dấu chấm câu cũng chưa thực hiện được. Chú ý, tôi hỏi cô một lòng một dạ như vậy theo Giang Minh Phượng, có phải là có liên quan đến những video kia không? Video gì cơ? Chú ý, cô không cần phải sợ Giang Minh Phượng. Đó chẳng qua chỉ là mấy năm trước cô ta tìm người gài bẫy cô thôi. Mục đích là để khống chế cô. Thật sự là cô sao? Cô đừng nghe anh ta nói bậy. Giang Minh Phượng, chúng ta từng là bạn học đại học. Tôi cũng từng là vị hôn thê của Giang Minh Thành. Chúng ta là bạn bè, là đối tác, càng giống như người một nhà. Tôi kiên định như vậy ở bên cạnh cô. Chú ý, những điều này tôi đều biết cả mà. Những năm nay
Tôi đối xử với cô không tốt sao? Tốt lắm. Phải. Đã tốt như vậy. Vậy thì cô trả lại cho tôi những tấm ảnh năm đó đi. Hoặc là xé hết đi. Chú ý. Lẽ nào cô đã ở sau lưng tôi làm những chuyện tôi không biết sao? Cút. Tôi nói về chú ý. Sao giống một con cún của Giang Minh Phượng vậy? Thì ra Giang Minh Phượng nắm trong tay nhược điểm của chú ý sao? Không phải, rốt cuộc cô đã làm gì mà bị đại tiểu thư nhà Giang nắm chặt như vậy? Chú ý, cô yên tâm. Những năm này, ảnh của cô với video để ở chỗ tôi rất an toàn. Tôi sẽ giúp cô giữ cẩn thận. Ngoài mấy người chúng tôi ra, không ai biết cả. Mấy người? Những năm này, tôi vẫn luôn vì những chuyện bẩn thỉu năm đó tôi đã làm mà trả giá. Lẽ nào thật sự giống như Giang Minh Thành đã nói sao? Đều là do cô làm. Chú ý, cô bình tĩnh lại cho tôi. Nếu như ảnh và video của cô không cẩn thận bị lộ ra ngoài, tôi không thể kiểm soát được đâu. Câm miệng. Đến bây giờ rồi mà cô còn uy hiếp tôi. Tôi không sợ cô uy hiếp tôi nữa. Tôi chịu đủ rồi. Cùng lắm thì chúng ta cùng nhau tan nát. Điên rồi. Cô đúng là điên rồi. Trả lại cho tôi những số tiền mà cô còn thiếu. Tôi đã từng vì cô làm biết bao nhiêu chuyện bẩn thỉu. Câm miệng. Tôi nợ cô tiền bao giờ? Sao cô lại không nợ tôi tiền? Những lời hứa năm xưa cô đã hứa với tôi, cô có một chuyện nào làm được không? Tiền lót tay mà cô đã hứa cho tôi đều bị cô lén lút nuốt hết rồi. Nếu cô còn ăn nói lung tung, tôi bảo đảm cô sẽ không thấy được mặt trời ngày mai. Mặt trời ngày mai. Vậy thì tôi xem chúng ta ai sẽ không thấy được mặt trời ngày mai. Bác Giang, con có một bí mật kinh thiên động địa muốn nói cho bác biết. Thấy rồi chứ? Đây chính là cảnh tượng nổi tiếng mà tôi muốn. Bí mật sao? Bí mật gì? 13 năm trước, kết quả giám định huyết thống với Giang Minh Thành được đưa cho bác là giả. Giang Minh Phượng năm đó lén lút mua chuộc bác sĩ, đã đổi kết quả giám định quan hệ huyết thống của ông. Cô nói dối cũng không biết ngượng mồm. 13 năm trước tôi mới 8 tuổi. Đúng vậy. Cho nên nói cô là thiên tài. Năm đó cô mới 8 tuổi. Cô đã biết lén lút đổi kết quả giám định quan hệ huyết thống của Giang Minh Thành rồi. Cô muốn dùng chuyện không có nhân chứng, vật chứng của 13 năm trước để vu khống tôi. Đừng hòng. Chứng cứ chính là 100 vạn mà năm đó cô đưa cho bác sĩ. Lúc đó tôi đã bị 100 vạn này của cô làm cho kinh ngạc rồi. Tôi 8 tuổi, lấy đâu ra 100 vạn? Minh Phượng, con có làm chuyện đó không? Ba lại tin lời nói lung tung của người ngoài. Con là con gái của ba mà. Ta chỉ hỏi con, rốt cuộc có làm hay không? Dù sao thì ba vẫn luôn nghi ngờ anh ta không phải con ruột mà. Con chẳng qua là giúp ba, để ba chắc chắn hơn thôi. Ta luôn thiên vị con. Không ngờ con lại tàn độc như vậy, dám mưu hại chính anh trai ruột của mình. Anh ta đâu phải con ruột của ba. Ba sốt ruột như vậy làm gì? Con, người không vì mình trời chu đất diệt. Con chẳng qua là muốn giữ vững vị trí người thừa kế của mình. Con làm sai sao? Tốt lắm. Không ngờ quả dưa lớn nhất ở miền Nam là chuyện nhà họ Giang các người. Quá đáng thật, không còn chút xấu hổ nào. Đúng là đỉnh cao của trơ trẽn. Vô liêm sỉ đến tận nhà rồi. Thật sự là chấn động. Tam quan của tôi đâu rồi? Giang chủ tịch, tôi ở đây có một bản báo cáo giám định quan hệ huyết thống. Bác có thể xem qua, rốt cuộc bác và Giang Minh Thành có phải là quan hệ cha con ruột hay không? Tôi thật ngốc. Bao nhiêu năm nay bác hiểu lầm Giang Minh Thành rồi. Dù anh ấy có nỗ lực thế nào, bác vẫn luôn cho rằng
Anh ấy không phải con ruột của bác. Đối xử với anh ấy không lạnh không nóng, chỉ thiên vị Giang Minh Phượng. Con trai ngoan. Ba xin lỗi con. Nếu không phải tôi sống lại, tôi vĩnh viễn không biết Giang Minh Phượng sau lưng đã làm bao nhiêu chuyện xấu. Giang Minh Phượng, cô còn muốn cứng miệng sao? Đến nước này rồi, sự thật đều bày ra trước mặt cô rồi. Ba, tất cả đều do Giang Minh Thành chủ mưu đó. Con vô tội mà. Câm miệng. Bao nhiêu chứng cứ bại lộ bày ra trước mặt con còn muốn ngụy biện. Cho dù những chuyện này thật sự là do con làm, con cũng là con gái ruột của ba mà. Con gái? Ta không có đứa con gái như con. Thì ra con chính là khắc tinh của nhà họ Giang. Ta quá đau lòng. Giang Minh Phượng, ban đầu tôi đã tặng cho cô nhiều trang sức châu báu như vậy, cô trả lại cho tôi. Còn có đồ của nhà họ Hoàng chúng tôi cũng phải trả lại cho tôi. Các người đều phản rồi. Theo tôi thấy, cái ngải khắc nhĩ kia của cô cũng là giả đúng không? Đều là người phụ nữ này bịa đặt ra để lừa chúng ta. Không phải cô nói ngải khắc nhĩ sẽ đến ngay sao? Hôm đó chúng ta ở ngoài cửa, quỳ đến tận lúc rời đi, cái người gọi là khắc nhĩ kia cũng không hề xuất hiện. Tôi thấy ông ta muốn chơi khăm cô, vĩnh viễn sẽ không đến đâu. Không, anh ta đến rồi. Bởi vì tôi mới là khắc nhĩ. Anh, thì ra anh chính là ngài khắc nhĩ, truyền kỳ trong giới tài chính trong truyền thuyết. Đúng vậy. Tôi đã cảm thấy từ lâu rồi, Giang thiếu chính là ngài khắc nhĩ. Rể quý, lần đầu ta gặp con, ta đã biết con có tư chất hơn người, là rồng trong loài người. Phải đó, mẹ, lần đầu gặp con đó liền thấy con là nhân tài tuyệt thế trên trời mới có, dưới nhân gian không ai sánh bằng. Ai mà làm được chuyện này? Chỉ trong vài phút ngắn ngủi mà có thể khiến Giang nhị gia phá sản chứ? Còn thu mua nhiều cổ phần của nhà họ Giang như vậy. Anh rể, anh thật sự là người mà em ngưỡng mộ nhất trên thế giới này đó. Em nhìn anh mà mắt em sáng cả lên. Ngài khắc nhĩ, đều là tại chúng tôi có mắt như mù. Thưa ngài khắc nhĩ, tôi cầu xin ngài giúp tôi. Giang Minh Phượng, 3 ngày ước hẹn đã đến rồi. Cô nhận thua không? Sao tôi có thể nhận thua được? Lũ sâu kiến các người, tôi căn bản không để vào mắt. Ba ơi, ba sẽ ủng hộ con đúng không? Đừng gọi tôi là ba. Tôi không có đứa con gái súc sinh như cô. Bây giờ tôi sẽ gọi điện thoại cho ngài khắc nhĩ. Tôi phải khiến cho các người cầu xin tôi như cún vậy. Alo, ngài khắc nhĩ, ngài đang ở đâu vậy? Bọn họ vu khống ngài, tung tin đồn nhảm về ngài. Ngài nói muốn họ quỳ xuống cầu xin sao? Sao lại là anh? Anh ăn cắp điện thoại của ngài khắc nhĩ. Giang Minh Phượng, đến lúc này rồi cô vẫn còn chấp mê bất ngộ. Quan tài đã bày trước mặt cô rồi, cô vẫn chưa tỉnh ngộ sao? Ngài khắc nhĩ mà cô luôn miệng nói chẳng phải là Giang Minh Thành sao? Không thể nào, nhất định là anh đã ăn cắp điện thoại của khắc nhĩ. Hôm qua lúc 4 giờ 6 phút cô đã đến Đế Vân Biệt Uyển. 4 giờ 22 phút chiều rời đi. Anh theo dõi tôi. Giang Minh Phượng, cô nhìn lại điện thoại của cô đi. Tài khoản công ty của cô đã bị đóng băng toàn bộ rồi. Không thể nào. Sao anh có thể đóng băng tài sản công ty của chúng tôi chứ? Đến lúc này rồi, cô vẫn còn chấp mê bất ngộ sao? Giang Minh Phượng, cô hại chúng tôi thê thảm rồi. Tất cả mọi người ở đây đều bị cô lừa gạt đến khuynh gia bại sản. Giang Minh Phượng, cô là em gái của tôi. Cô từ nhỏ đã thông minh lanh lợi, mang trong mình hoài bão lớn. Tôi vẫn luôn dung túng cho cô, ủng hộ cô. Nhưng không ngờ tâm địa của cô lại độc ác đến vậy. Hôm nay sự thật đã bày ra trước mắt cô rồi. Cô thua rồi. Không, tôi không thể thua được. Cô đã không còn gì cả rồi. Mất hết tiền, cô còn lại gì chứ? Tôi còn đất liêu, cô không đùa với tôi chứ? Giang Minh Phượng, cô bị ngốc sao?
Cái tên W gì đó chỉ là một nhân viên làm thuê cao cấp của Đông Phương Khắc Nhĩ thôi. Giang thiếu chính là ngài Khắc Nhĩ, còn ngài Khắc Nhĩ mới là người tạo ra Đông Phương Khắc Nhĩ. Cô ta, còn W gì nữa? Tôi thấy cô ta đúng là bị W xoay như trong chóng mà. Quỳ xuống. Chủ nhân. Chủ nhân, tại sao anh lại gọi anh ta là chủ nhân? Anh là con cún mà anh ta nuôi sao? Phải, tôi đúng là một con cún bên cạnh chủ nhân. Đồ vô liêm sỉ. Mày lừa gạt tao lâu như vậy, tiền và người của tao đều cho mày hết. Nói, mày đã đem tiền của tao đi đâu hết rồi? Giang Minh Phượng, cô đã vi phạm luật đại hạ. Chứng cứ xác thực, tất cả tài sản xung công quỹ. Phương Quý Thanh, ông thâm độc thật đấy. Chim sẻ bắt ve, chim ưng rình sau lưng đúng không? Trước pháp luật, mọi người đều bình đẳng. Giang Minh Phượng, hãy ngoan ngoãn chịu trói đi. Mọi dãy dụa đều là vô ích. Bây giờ, cô chỉ là một kẻ ăn xin. Nhận tội chịu phạt là con đường cuối cùng. Giang Minh Thành, tất cả những chuyện này đều do anh lên kế hoạch đúng không? Đúng. Bị ổi vô liêm sỉ. Về những thủ đoạn này, sao tôi có thể so được với cô? Anh rõ ràng đã trúng loại độc dược lợi hại như vậy, còn bị tôi đẩy xuống biển. Rốt cuộc, anh đã sống sót bằng cách nào? Cuối cùng, cô cũng thừa nhận là tôi bị cô hãm hại. Giang Minh Phượng, không ngờ cô lại độc ác như vậy. Minh Phượng, đó là anh trai ruột của cô đấy. Cô ngay cả anh trai ruột cũng muốn lấy mạng. Đô già không biết ngày trầu trời. Tôi còn không phải là được chân truyền của ông sao? Vợ của ông không phải là bị ông chọc tức mà bỏ mạng sao? Mày, tôi trở nên như vậy đều là vì ông. Cô thật sự là hết thuốc chữa rồi. Giang Minh Thành, đừng tưởng rằng anh có thể thắng về thủ đoạn. Trên thế giới này, chưa có ai có thể thắng được tôi. Giang Minh Phượng, đúng vậy, tôi thật sự đã thua. Kiếp trước, tôi đúng là đã bỏ mạng trong tay cô. Nhưng kiếp này, tôi đã trọng sinh rồi. Anh đang nói đùa sao? Anh nói anh là người trọng sinh. Anh rể, anh đừng có bịa ra lý do hoang đường như vậy. Chúng tôi đều tin anh. Đúng vậy, chúng tôi thề luôn đứng về phía con. Ai mà dám nghi ngờ con rể tốt của tôi. Đừng trách tôi đây, làm mẹ vợ không khách khí với người đó. Vậy anh nói cho tôi biết, anh đã trở thành Khắc Nhĩ như thế nào? Tôi vốn dĩ chính là Khắc Nhĩ. Sợ cô và ba áp lực quá lớn, nên luôn giấu giếm thân phận, để âm thầm giúp đỡ cô. Nhưng không ngờ, chỉ vì một cái thân phận người thừa kế Giang thị tập đoàn mà cô muốn đẩy tôi về chầu ông bà. Anh bịa chuyện cũng giỏi thật đấy. Chắc là anh xem tiểu thuyết mạng nhiều quá rồi nhỉ. Từ nhỏ tôi đã là thiên tài kinh doanh. Ở những góc khuất mà các người không thấy, tôi đã sớm gây dựng nên một đế chế thương mại, cho đến khi trở thành Đông Phương Khắc Nhĩ được mọi người chú ý. Đúng, từ nhỏ ta đã thấy con thông minh lanh lợi. Con thật không hổ là đứa con ngoan của nhà họ Giang ta. Dù có thay đổi thế nào, cũng không thay đổi được sự thật là trong người con chảy dòng máu của ba. Dù sao đi nữa, chúng ta là cha con là đứa con ngoan của ta. Sau này, ta hứa nhất định sẽ là một người cha tốt. Giang Minh Phượng, giờ cô đã hiểu rồi chứ? Tôi không hiểu. Dựa vào cái gì từ nhỏ đến lớn anh đều thông minh hơn tôi? Dựa vào cái gì dù tôi có cố gắng thế nào, chỉ cần cái búng tay của anh thì tôi mất hết tất cả? Dựa vào cái gì? Giang Minh Phượng, sao cô còn ngốc như vậy? Cô là em gái duy nhất của Minh Thành. Anh ấy thương cô chẳng kém gì mạng sống. Vì chút lòng tự trọng đáng thương của cô, anh ấy đến với thân phận người giàu nhất cũng không dám nói cho cô biết. Người anh tốt như vậy tìm đâu ra chứ? Lần đầu tôi nhìn thấy Minh Thành, tôi đã thấy cậu ấy là một đứa trẻ tốt bụng rồi. Chị thật có mắt nhìn. Nếu không phải cô và chú Ý liên hợp lại để lấy mạng tôi, cô muốn gì mà không được. Minh Thành, em thật lòng yêu anh. Em không có muốn lấy mạng. Là Giang Minh Phượng, cô ta ép em. Lúc này rồi thì đừng nói yêu hay không yêu nữa. Tôi nghe mà thấy ghê tởm. Cô ấy mới là người tôi yêu nhất. Hai người xuống địa ngục mà yêu nhau đi. Giang Minh Phượng tôi, thứ mà tôi không có được thì ai cũng đừng hòng có được.
tôi thà hủy diệt cả thế giới cũng không chịu nhận thua. Giang Minh Phượng, cô muốn làm gì? Không hay rồi. Cô ta còn có kế hoạch B. Giang Minh Thành, chúng ta ở một thế giới khác, so tài hơn thua đi. Minh Phượng, con đừng hồ đồ mà. Minh Phượng, con phải bình tĩnh. Bình tĩnh. Tôi muốn các người cùng xuống suối vàng với tôi. Minh Phượng, cô đừng kích động. Giang Minh Phượng, những vụ án trước đây của cô chỉ là vụ án kinh tế. Nếu cô diệt người thì tính chất sẽ khác đấy. Tôi không muốn giống như chú hai của mình, cả đời sống trong tù đâu. Tôi là tỉnh trưởng của miền Nam. Tôi sẽ đảm bảo với cô, sẽ giảm nhẹ hình phạt cho cô. Ông ở đây giả làm người tốt cái gì? Vừa rồi ông không phải đã xử phạt rồi sao? Được, tôi rút lại lời vừa nói. Chúng ta bàn lại được không? Ông tưởng tôi sẽ tin ông sao? Đến bản thân tôi còn không tin nữa là. Giang Minh Phượng, cô còn trẻ, đừng làm chuyện dại dột. Giang Minh Thành, anh mau quỳ xuống cầu xin tôi đi, nếu không tôi sẽ lấy mạng cái lão già này. Minh Phượng, ta là cha của con mà, ông là ba cái thá gì? Tôi chỉ nhận tiền thôi. Rốt cuộc anh có quỳ hay không? Được, tôi quỳ. Giang Minh Phượng, có phải cô điên rồi không? Ngay cả ba ruột của cô cũng muốn lấy mạng. Mau đá quả bom ra đi. Bác sĩ, mau gọi bác sĩ. Minh Thành, vậy anh có tha thứ cho em không? Lúc này đừng nói gì nữa. Tha thứ hay không tha thứ, những tấm ảnh đó, những bức ảnh và video đó tôi xóa từ lâu rồi. Nhốt con đàn bà điên này vào ngục tối. Anh hai, anh không thể đối xử với em như vậy. Ba, con sai rồi. Ba, con sai rồi. Ba. Con trai, trước đây ba đã làm sai. Mọi chuyện qua rồi. Bây giờ tôi tuyên bố, tập đoàn Giang Thị chính thức bị tập đoàn Phong Vân mua lại. Chủ tịch mới nhậm chức chính là cô Tô Tiểu Vũ. Còn nữa, tôi tuyên bố tập đoàn tài chính Đông Phương Khắc Nhĩ sẽ chính thức ủng hộ cô Tô Tiểu Vũ trong vòng 3 tháng, khiến cô ấy trở thành người phụ nữ giàu nhất miền Nam. Con gái, con thật là ngôi sao may mắn của nhà mình. Đúng vậy đó. Nếu tổ tiên chúng ta biết chuyện này, chắc chắn sẽ từ trong mộ nhảy ra mà vui mừng ấy chứ. Chị, sau này em sẽ xách túi cho chị. Vậy thì em phải xách cẩn thận đó. Chị gái vạn tuế. Giang thiếu, không, ngài Khắc Nhĩ, anh có thể khôi phục tài sản cho nhà tôi được không? Đúng vậy, ngài Khắc Nhĩ, sau này chúng tôi sẽ toàn tâm toàn ý trung thành với ngài. Tôi còn một chuyện nữa muốn tuyên bố. Các vị có mặt ở đây, tài sản sẽ được khôi phục toàn bộ. Giữ ranh giới sinh tồn của chúng ta quả nhiên là Giang thiếu. Chỉ một câu nói là xong. Giang thiếu, cậu thật là so được với thần tài. Nhưng các người phải tách khỏi công ty. Đây là tại sao? Các người đã làm bao nhiêu chuyện? Thật sự muốn tôi nói ra hết sao? Đây là kết cục tốt nhất cho các người rồi. Chúng tôi quả thật đã làm vài chuyện, nhưng đều là do con đàn bà Giang Minh Phượng ép buộc. Đúng vậy. Cậu nhìn xem thủ đoạn của nó đối với anh như vậy rồi. Cái này đối với chúng tôi còn không phải là xuống tay tàn độc sao? Xin anh, tôi không muốn thành kẻ nghèo rớt mồng tơi. Xin hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa đi. Tôi đảm bảo sẽ tuân thủ pháp luật. Các người đã làm gì còn cần tôi nói ra hết sao? Những người như các người đã làm chuyện sai trái nhiều không kể hết. Tôi làm tỉnh trưởng nhiều năm như vậy, dù có vực dậy kinh tế thế nào đi nữa thì càng vá càng lủng. Bây giờ tôi mới hiểu ra, đều là vì có những kẻ sâu mọt như các người. Đúng vậy. Nếu các người còn nói thêm một câu nữa thì sẽ phải đối mặt với những trách nhiệm khác. Phương tỉnh trưởng, những gì đã nói 3 ngày trước đều đã thành hiện thực rồi chứ? Đều đã thành hiện thực rồi. Giang thiếu, anh đã giải quyết cơn khát cháy bỏng của tôi, cứ như là cha mẹ tái sinh của tôi vậy. Tài sản của những người này sẽ do anh toàn quyền định đoạt. Xin ngài Khắc Nhĩ cứ yên tâm, tôi nhất định sẽ khiến kinh tế miền Nam trở thành đệ nhất đại hạ. Số tiền này đối với tôi đều không đáng là gì cả. Tiếp theo, tôi có một chuyện quan trọng.
Tiểu Vũ, cảm ơn em luôn, tin tưởng anh vô điều kiện. Em có đồng ý lấy anh không? Tôi đồng ý. Không phải, ý của tôi là nhà chúng tôi đồng ý. Nhà chúng tôi đồng ý. Em đồng ý. Em đã đợi giây phút này lâu lắm rồi. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, em sao vậy? Tiểu Vũ, em tỉnh lại đi Tiểu Vũ. Sao lại thổ huyết rồi? Là trúng độc rồi. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, kẻ nào phản bội tôi đều phải bỏ mạng. Tôi nhất định phải khiến em sống lại. Tiểu Vũ, đừng rời xa anh. Tiểu Vũ, em tỉnh lại đi. Tiểu Vũ, anh yêu. Anh sao vậy? Em sẽ mãi mãi ở bên cạnh anh. Không sao, chỉ là gặp một giấc mơ thôi. Giấc mơ đó sao mà chân thật quá. Cứ như vừa mới xảy ra vậy. Anh, sao mọi người vẫn còn ở đây vậy? Ngài Khắc Nhĩ của tập đoàn Đông Phương Khắc Nhĩ sắp đến rồi. Còn không mau chuẩn bị đi. Đúng rồi, hôm nay là ngày tôi sẽ nói cho Giang Minh Phượng viết chuyện. Tôi là tỷ phú thế giới Khắc Nhĩ. Vậy tôi có nên nói không? Anh, làm gì vậy? Không có gì. Em đi trước đi, anh sẽ đến sau. Không phải, còn có chuyện gì quan trọng hơn gặp ngài Khắc Nhĩ sao? Anh đau bụng. Anh đúng là cứ đến thời khắc quan trọng là lại gây chuyện. Vậy chị dâu, chúng ta đi trước nhé. Anh mau lên đó, anh hai. Được. Bố có nhiều bệnh mãn tính. Tôi chỉ cần xem thuốc của bố là biết có thật hay không. Những loại thuốc này quả nhiên đã bị đổi. Minh Phượng, những chuyện này thật sự là do em làm sao? Đừng lấy mạng tôi. Đừng lấy mạng tôi. Bố. Bố sao vậy? Con vẫn còn sống sao? Con vẫn còn sống sao? Là do trước đây bố có lỗi với con. Bố đang nói gì vậy? Minh Thành, con phải đề phòng em gái con. Nó muốn lấy mạng con. Con phải đề phòng cả chú hai của con nữa. Nó là một tên vong ân bội nghĩa. Lẽ nào ba cũng có cùng một giấc mơ giống như con? Con, trước đây là ba sai. Sau này ba sẽ bù đắp cho con gấp bội. Ba yên tâm đi. Không ai có thể làm tổn thương con được đâu. Phải rồi, sau này mấy thứ thuốc này ba đừng uống nữa. Đều bị người ta đổi hết rồi. Sau này ba chỉ được uống thuốc con đưa thôi. Lát nữa nhất định phải dùng đến cái mị lực kia, làm cho ngài Khắc Nhĩ mê mẩn, khiến cho anh ta quỳ gối dưới vai cô. Vậy thì anh trai cô chẳng phải sẽ ghen mất sao? Chuyện này còn cần tôi dạy cô sao? Lần này nhà họ Tô chúng ta có vinh hạnh được tiếp đón ngài Khắc Nhĩ. Đây đúng là phúc khí của nhà họ Tô chúng ta đó nha. Tiểu Vũ. Tiểu Vũ, nhẫn của em. Thì ra giấc mơ kia là đã từng tồn tại thật sự. Tiểu Vũ, độc của em đã giải rồi. Tốt quá rồi. Độc gì cơ? Giang thiếu gia, sao anh lại ôm chị tôi vậy? Anh yêu. Anh làm gì thế? Ngài Khắc Nhĩ đến rồi. Tiểu Vũ, lần này anh nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt.